Chỉ số ít của tôi quá thấp, nên điểm thi thấp nhất lớp. Về nhà là lăn ra ngủ, nhưng lại vô tình kích hoạt hệ thống có thể tăng ít, khiến tôi trở thành người thông minh nhất thế giới. Liên kết người dùng thành công, hệ thống đã kích hoạt. Số dư ít của bạn không đủ, vui lòng nạp thêm sớm nhất có thể. Số dư ít của bạn không đủ, vui lòng nạp thêm sớm nhất có thể. Số dư ít của bạn không đủ, vui lòng nạp thêm sớm nhất có thể. Thật là quái lạ. Chiếc nhẫn này từ đâu ra vậy? Mình chưa từng mua, cũng chưa từng đeo. Cái gì vậy? Sản phẩm này là nhẫn hệ thống, là vật phẩm ảo, không có thực thể, chỉ có người dùng mới có thể quan sát được. Chỉ cần đặt ngón tay lên nhẫn là có thể giao tiếp với hệ thống. Hệ thống trong tiểu thuyết thường xuất hiện loại vạn năng này. Không ngờ hệ thống này lại thật sự tồn tại, còn rơi vào người mình. Hệ thống, cậu vừa nói số dư ít của tôi không đủ. Ý là sao? Phát hiện chỉ số x hiện tại của người dùng là 79, thấp hơn mức bình thường 80, thấp hơn nhiều so với mức trung bình 105. Cần chấm dứt ngay lập tức. Trần Phàm hơi choáng váng, nghe nói x 80 đến 90 là trí tuệ bình thường. Nếu x trên 140 thì là mức thiên tài tuyệt đối. Khó trách gần đây cứ nhìn sách giáo khoa không hiểu gì, ngay cả ví dụ đơn giản nhất cũng rất khó hiểu. Hóa ra là não không linh hoạt. Nếu thật sự có thể để hệ thống nâng cao x cho mình, vậy chẳng phải ôn tập sẽ dễ dàng hơn nhiều, có lẽ còn có hy vọng thi đỗ đại học. Hệ thống, tôi muốn nạp tiền. Làm thế nào để nạp đây? Alibaba hay WeChat được không? Xét thấy người dùng vừa mới liên kết với hệ thống này, có thể nhận gói quà tân thủ một lần, bao gồm gói trải nghiệm nạp x. Có mở không? Mở gói quà. Phần thưởng tân thủ, thẻ trải nghiệm x cao 20 ngày. X từ trăm. Thay đổi yếm ngược 321. Sao lại ngủ một đêm trên sàn lạnh thế này? Tiết học đầu tiên còn 15 phút nữa là hết giờ. Xong rồi. Sao cậu chạy như chó chết vậy? Bị người ta đuổi vì quấy rối à? Người nói chuyện là bạn cùng bàn của tôi, bé Hột Lu. Nếu lớp bình chọn Hoa Khôi, chắc bé Hột Lu có một nửa cơ hội đoạt giải. Quấy rối tôi đây là người quân tử chính trực, sao mà làm chuyện đó được? Ngủ quên mất, bình thường đi mất 20 phút. 10 phút tôi đã chạy tới đây rồi. Mệt chết, chân đau quá. Ô có năng khiếu chạy như vậy, sao không báo thi năng khiếu thể thao đi? Nhưng mà báo cũng vô ích thôi. Cậu thi được mấy điểm đó, ngay cả sinh viên thể thao cũng không bằng. Trần Phàm vốn định phản bác, tưởng rằng điểm của bé Hột Lu cũng tương tự mình, đều ngồi ở hàng ghế tệ nhất. Nhưng nghĩ đến chiếc máy bay 10 triệu đưa đón cô ấy, du học ấy hoàn toàn không bị sao. Lấy bài kiểm tra toán cuối tuần ra, thu từ trước ra sau, ai chưa làm xong tự ra sau lớp đứng. Xong rồi, chưa viết. Vốn định sáng nay đến lớp sớm chép bài bạn, kết quả dậy muộn. Trần Phàm nhìn sang bên cạnh, bài kiểm tra của bé Hột Lu chẳng chỉ đầy chữ, nhìn là biết chép từ đề trên mạng. Ồ chưa biết à? Cậu đúng là cứng đầu thật, thật không sợ à? Trần Phàm không để ý đến lời mỉa mai của bé Hột Lu, chỉ đặt tầm mắt vào tờ giấy trắng của mình. Đột nhiên một cảm giác rất kỳ lạ xuất hiện, chữ trên đề bài bỗng trở nên cực kỳ rõ ràng. Trước đây muốn hiểu một câu hỏi, cần phải đọc đi đọc lại nhiều lần. Bây giờ có lẽ chưa đến 0,1 giây, trong đầu đột nhiên hiện ra nội dung câu hỏi đầu tiên. Chọn chẳng lẽ hệ thống nạp ít trong đầu tối qua là có thật sao? Quả nhiên có một chiếc nhẫn, điều này quá phi thường. Trần Phàm cầm bút lên bắt đầu viết lên bài kiểm tra. Chỉ trong vài chục giây ngắn ngủi, Trần Phàm đã hoàn thành toàn bộ 12 câu trắc nghiệm. Tốc độ của cậu cũng khá đấy, nhưng mà có ích gì chứ? Trần Phàm không để ý, tiếp tục viết phần điền khuyết. Cái gì? Câu trắc nghiệm của cậu lại hoàn toàn giống với đáp án mà tớ tìm được trên phần mềm giải đề. Điều này quá kinh khủng, phần điền khuyết cũng làm sao nhanh vậy? Trời ơi, cũng giống tớ. Cậu chẳng lẽ chính là thần tiên trong truyền thuyết sao? Bài thi cậu làm trong mấy chục giây cũng dám nộp à? Câu hỏi lớn chỉ viết mỗi đáp án, cậu đúng là vô lý. Trần Phàm, cậu lừa ai với tờ bài thi này vậy? Chép cũng không chép cho đàng hoàng. Đứng phía sau. Thầy, em không lừa ai cả. Em làm từng câu một. Thầy trước đây không phải nói, nếu biết thì câu hỏi lớn có thể viết thẳng kết quả sao? Nhưng câu hỏi lớn này em đều biết. Biết hết mà em được có mấy điểm toán. Có bao giờ qua điểm đạt không? 30, 40 điểm. Em bảo em biết hết câu hỏi 50 điểm. Lừa ai vậy? Ra sau đứng mà suy nghĩ lại đi. Trần Phàm phát hiện tất cả bạn trong lớp đều quay lại nhìn mình. Ánh mắt soi mói tập trung vào bản thân. Nhiều người bắt đầu xì xào bàn tán. Trần Phàm xong rồi. Cậu ta nghĩ gì vậy? Câu hỏi lớn chỉ viết mỗi kết quả mà dám nộp, chẳng phải tự tin đường chết sao? Chỉ viết kết của câu lớn là đặc quyền của top 5 lớp. Cậu ta xếp bét mà nghĩ cái gì vậy? Hết hy vọng rồi. Xếp bài tập cũng không hiểu nổi. Tuy trước đây điểm số em không tốt, nhưng bao giờ em gian lận trong thi cử đâu? Sao lại cứ khăng khăng em chép bài chứ?
Đây không chỉ là nghi ngờ năng lực học tập, mà còn là sỉ nhục nhân cách và đạo đức cá nhân. Kích hoạt nhiệm vụ thể hiện trình độ toán học của bạn. Giải thích, thầy chủ nhiệm và cả lớp đều cho bạn rằng là một thằng ngốc toán, không thể chịu đựng được. Hôm nay nhất định phải chứng minh bản thân để mọi người biết bạn chính là tổ trung trì tài thế. Hãy để linh hồn hoa lá cành vỗ tay cho bạn. Câu si cũng phải khen bạn lợi hại. Bạn chính là người giỏi toán nhất căn phòng này. Các bước nhiệm vụ, hô to câu. Tất cả các bài toán cấp 3 tôi đều biết hết. Không tin có thể kiểm tra tôi sẽ làm ngay tại chỗ. Đợi cô chủ nhiệm gọi bạn lên bảng làm bài thì viết hết đáp án đúng ra. Để chứng minh thực lực, phần thưởng nhiệm vụ kéo dài, trải nghiệm ít cao thêm một ngày. Hệ thống, cậu muốn tôi chết à? Nhiệm vụ này vô trương quá, trực tiếp thách thức thầy chủ nhiệm. Nhưng vừa rồi nhìn thấy từng người cười nhạo. Bây giờ tôi thực sự muốn vả vào mặt họ. Thưa thầy, tất cả các bài toán cấp 3 em đều nắm vững hết. Nếu thầy không tin, có thể ra đề kiểm tra em ngay bây giờ. Em sẽ làm tại chỗ. Tôi cho em cơ hội cuối cùng, ngoan ngoãn ra sau đứng cho tôi. Cả buổi sáng, mấy lời vớ vẩn em vừa nói, tôi có thể coi như chưa nghe. Em đã nắm vững tất cả bài toán cấp 3. Nếu thầy không tin, có thể kiểm tra em ngay bây giờ. Trần Phàm đúng là điên rồi, cứ phải chọc tức thầy chủ nhiệm. Thầy chủ nhiệm tức giận, tối nay lại phải giao thêm bài tập, cho cậu ta cơ hội mà cũng không biết. Đúng là thằng ngốc mà. Con bảo là cấp 3 đã biết hết các bài toán, với số điểm của Trần Phàm. Ngay cả ví dụ trong sách giáo khoa cũng chưa đã biết. Chắc là uống rượu hồng tinh nhị cô đầu đến trường quá. Người đến tiếp theo là chủ nhiệm khối. Giai đoạn này lớp 12 ôn tập áp lực lớn. Thỉnh thoảng chủ nhiệm sẽ đến từng lớp kiểm tra đột xuất học sinh ngủ gật. Học sinh không tuân thủ kỷ luật lớp học, trực tiếp cho về nhà suy nghĩ một tuần. Tôi đứng bên ngoài nghe một lúc em rồi. Em cãi lại giáo viên chép bài tập, lừa gạt phá rối, kỷ luật lớp 6 phạm kỷ luật giáo dục. Em về nhà suy nghĩ một tuần. Muốn nói gì không? Thưa thầy, em tên Trần Phàm. Tuy bài kiểm tra này em làm rất sơ sài, nhưng đúng là em tự làm từng câu một. Trước đây điểm toán của em của thật rất kém, nhưng gần đây em chăm chỉ ôn tập, đã có tiến bộ vượt bậc ở môn toán. Nếu thầy cô không tin, có thể ra bất kỳ đề toán cấp 3 nào để kiểm tra em sẽ làm ngay tại chỗ. Được, Trần Phàm, tôi ra đề. Em trả lời tổng cộng ra 3 câu. Nếu trả lời đúng hết là chúng tôi đã hiểu lầm em. Tôi sẽ xin lỗi em. Sau khi thi đại học xong, tôi sẽ tặng em một cuốn sách hướng nghiệp và nhờ giáo viên giúp em chọn trường. Nếu em trả lời sai câu nào, về nhà suy nghĩ một tuần, kèm theo cảnh cáo kỷ luật, được không? Em đã sẵn sàng. Mời thầy ra đề, tôi đọc đề, em viết lên bảng. Câu này là câu cuối cùng trong đề thi toán 10 năm trước. Câu cuối cùng phần trắc nghiệm. Ngay cả học sinh giỏi cũng bỏ qua, nếu có đáp án anh BCD thì còn đoán được một cái. Đằng này, viết thẳng đáp án. Chủ nhiệm khối này muốn làm khó Trần Phàm. Đúng là đáp án này. Vậy mời thầy ra câu thứ hai. Trần Phàm thậm chí không cần nhắc trên bảng, trực tiếp viết ra kết quả. Như thể câu trắc nghiệm trong đề toán 10 năm trước, với cậu ta chỉ là bài toán một dấu cộng một dấu bằng 2. Độ khó bình thường, xem ra phải tăng thêm độ khó nữa. Câu tiếp theo là câu điền khuyết cuối cùng trong kỳ thi liên trường, 100 trường của 4 tỉnh. 5 năm trước mới nghe đề. Câu điền khuyết cuối cùng trong kỳ thi liên trường, 100 trường 4 tỉnh. Đây mới là câu khó nhất. Ngay cả tôi cũng phải suy nghĩ một lúc mới làm được. Trần Phàm chắc là hết cách rồi. Trần Phàm đứng im không nhúc nhích. Có phải ngớ người rồi không? Loại câu hỏi thần tiên này, ai mà làm được chứ? Chủ nhiệm của Nhiên vẫn là Sammy cụ rồi. Một câu không được thì ra câu khác, chuyên trị đủ loại không phục. Thế là xong. Về nhà suy nghĩ một tuần ghi kỷ luật. Nếu Trần Phàm làm được câu này, tôi sẽ ăn cắt ngay tại chỗ. Quân toán bắt buộc 1, cho cậu 5 phút, không cần đâu. Các bạn trong lớp sửng sốt. Lúc này họ mới phản ứng lại, 2 phút vừa rồi, Trần Phàm nhìn chăm chăm vào bảng không nhúc nhích. Không phải vì không biết mà là vì đang tính nhầm trong đầu. Bây giờ kết quả đã ra rồi. Đúng không thầy? 10 bình phương chia 4 cộng y bình phương chia 3 bằng 1. Là đáp án này. Vậy mời thầy ra câu thứ 3. Không cần ra câu thứ 3 nữa. Hai câu này, hệ số độ khó kỳ thi năm đó là 0,005. Tức là trong 1000 học sinh chỉ có 5 em làm đúng. Em làm được đã đủ chứng minh năng lực rồi. Xin lỗi em Trần Phàm, tôi xin lỗi em. Hoàn thành nhiệm vụ phát thưởng. Gia hạn thời gian trải nghiệm ít cao thêm 1 ngày. Lên đây khoe mẽ tự mình oan, chỉ đơn giản làm 2 câu, mà còn kéo dài thời gian trải nghiệm. Giao dịch này có lời. Bạn Trần Phàm, tôi muốn hỏi bạn một câu. Trình độ toán của bạn giỏi như vậy, sao mấy lần thi toán trước đây đều không đạt vậy? Thực ra trình độ toán của em vẫn luôn rất tốt. Nhưng từ khi lên cấp 3, em đã giấu năng lực đi. Mỗi lần thi, em sẽ viết đáp án đúng của mình lên giấy nháp, rồi viết lung tung lên bài thi. Nếu em nói với mọi người em có hệ thống nâng x, mọi người cũng sẽ không tin mà. Vậy chỉ có môn toán em giấu năng lực thôi, hay là tất cả các môn em đều giấu năng lực? Em chỉ cần kích hoạt nhiệm vụ lội ngược dòng xếp hạng tức là đã nổ rồi. Nổ rồi thì nước đã đổ đi rồi, không thể thu hồi. Để duy trì thể diện và danh dự, nói với chủ nhiệm em học tất cả các môn đều rất tốt. Kỳ thi sắp tới em sẽ không giấu năng lực nữa, mà thi hết sức, rồi giành điểm cao trong các kỳ thi sau của trường. Các bước nhiệm vụ, học tập chăm chỉ, phần thưởng nhiệm vụ ngẫu nhiên quay thưởng 1 lần. Sao hệ thống cứ kích hoạt nhiệm vụ vậy? Không biết khoe mê cũng phải có chừng mực à? Em học tất cả các môn đều rất tốt. Kỳ thi sắp tới em sẽ không giấu năng lực nữa, mà thi hết sức. Được, vậy tôi sẽ xem tiến bộ của em.
Tiết thứ hai là tiết ngữ văn. Điểm ngữ văn của Trần Phàm cực kỳ tệ, chưa bao giờ chú ý nghe giáo viên giảng bài, thông là chưa đọc đã bắt đầu mơ màng. Còn những đoạn phải thuộc lòng thì càng không biết, mỗi lần đọc thuộc lòng cơ bản đều không nhớ gì. Giờ chỉ số ít đã tăng lên, vậy khả năng ghi nhớ có được cải thiện không nhỉ? Cứ bài lục quốc luận này đi. Trước đây Trần Phàm đọc mấy bài văn ngôn này, những câu đã đọc qua như giọt nước rơi vào đạn lâu ngày, đến mất ngay lập tức, nhưng bây giờ lại có một cảm giác khác lạ. Cuối cùng cũng đọc xong, bài văn này dài quá. Bài khóa đã giao thuộc lòng tối qua các em thuộc chưa? Trần Phàm, cậu lên đọc thuộc bài lục quốc luận đi. Em thuộc không? Môn văn học cậu cũng giấu tài năng à? Em thuộc cái búa. Trước đây trong giờ văn, Trần Phàm đã bị gọi lên rất nhiều lần, 10 lần thì 9 lần không đọc thuộc được, thường xuyên bị phạt đứng. Lục quốc luận diệt, phỉ binh bất lập. Trần Phàm đọc lắp bắp, nhưng không hề dừng lại. Một lúc sau phát hiện mình đã đọc xong câu cuối cùng. Bài văn ngôn mấy trăm chữ chỉ đọc qua một lần, mà đã thuộc lòng toàn bộ. Chẳng lẽ đây chính là cái gọi là đọc qua không quên sao? Trần Phàm lấy ra một cuốn sách ngữ văn, tìm thấy một bài văn hơn 2000 chữ, quyết định đọc thầm bài văn này một lần, rồi xem mình có thể thuộc lòng không. Giúp tớ một việc được không? Giúp việc gì? Tớ đọc thuộc bài văn này cho cậu. Cậu giúp tớ xem có bao nhiêu chỗ sai, có bỏ sót không? Trong hồ lô cậu đang bán thuốc gì vậy? Nhưng dù sao tớ cũng không học. Cậu bắt đầu đi. Chỉ mất vài phút, Trần Phàm đọc càng lúc càng nhanh, thuộc vanh vách. Ôi trời ơi! Thế nào, sai nhiều không? Không có lỗi. Không sai một chữ. Quả nhiên là đọc qua không quên. Bài văn dài đến đâu, chỉ cần mình đọc qua một lần là nhớ kỹ. Chỉ số X400 này mạnh đến mức nổ tung. Anh em, tôi sắp phát tài rồi. Trần Phàm hoàn toàn bùng cháy ham muốn đọc sách. Suốt cả ngày, Trần Phàm hầu như không rời khỏi chỗ ngồi, cũng không ngủ gật. Mở cửa liên tục đọc thầm sách giáo khoa. Trần Phàm nhận ra cô gái xinh đẹp đang cầu nhàu chính là chủ nhà của cậu, Tử Tân. Tuy còn trẻ nhưng giàu nứt đổ vách. Tòa nhà Trần Phàm đang ở và tòa phía sau đều là của cô ấy. Trần Phàm quyết định không làm phiền, lén lút lẻn qua sau lưng cô. Gặp tôi mà không chào hỏi à? Chào chị chủ nhà. Trần Phàm, sáng nay ba mẹ em gọi điện tới, nói là hơi khó khăn nên chỉ đưa chị được 2 tháng tiền nhà. Tháng cuối cùng tạm thời không lấy ra được. Vậy tháng cuối cùng tính sao đây? Quân chiều ra đi à? Con phải đi học nữa, tự mình ở đâu? Nhưng em cũng là người thuê nhà cô 3 năm rồi, tháng cuối cùng sắp thi đại học rồi, chị cũng không đuổi em đi, em cứ ở đó là được. Cảm ơn chị. Tuy chị chủ nhà này tính khí nóng này, nhưng mà thực ra là một cô gái tốt bụng. Ngoài miệng thì cay nghiệt, nhưng trong lòng chị tốt. Chị chưa nói hết, thành tích học tập thế nào rồi? Không tốt lắm. Có thể thi đỗ đại học không? Chắc là có thể thi đỗ được. Thời gian trải nghiệm ít cao chưa mà tới kỳ thi đại học. Ai biết sau khi hết thời gian trải nghiệm mình sẽ ra sao? Phải tìm cách nạp ít lên. Thi vào trường đại học tốt không thành vấn đề, nếu không nạp được thì khó đấy. Tiền của chị cũng không phải gió thổi tới, không thể để em ở không 1 tháng. Nếu em thi đỗ đại học thì chị miễn tiền nhà cho, nếu thi trượt thì ngoan ngoãn đóng tiền. Hiểu chưa? Được, em nhất định sẽ cố gắng. Ba mẹ đi làm ở quê không dễ dàng, bây giờ hoặc là nghĩ cách kiếm tiền trả tiền nhà, học là ôn tập cho tốt. Sau khi thi đại học, thuận lợi vào một trường đại học để miễn tiền nhà. Hệ thống hỏi cậu việc này, xin mời nói. Sau khi hết thời gian trải nghiệm ít cao, nếu em muốn làm ít thì phải nạp thế nào? Giá cả khoảng bao nhiêu? Người dùng vẫn đang trong giai đoạn trải nghiệm, đợi hết thời gian trải nghiệm mới có thể nạp ít. Điều này có gì mà không thể nói chứ? Cứ phải giấu giếm. Hệ thống biết kinh doanh không? Đã không thể đảm bảo lúc thi đại học cũng duy trì được ít cao. Vậy ngoài việc mấy ngày này tranh thủ lúc đầu óc tốt mà học hành chăm chỉ, còn phải nghĩ cách kiếm tiền. Nhưng mình là học sinh chưa thành niên không bằng cấp. Thì kiếm tiền kiểu gì đây? Đi khuân vác. Nhưng thân hình nhỏ bé này làm sao chịu nổi? Đi làm vịt, nhưng bây giờ làm vịt nhiều quá rồi. Cửa hàng châu hắc ám, cửa hàng vịt nướng than, cửa hàng chuyên bán vịt nước mặn, ngành nghề đã ổn định cả rồi. Kích hoạt nhiệm vụ đặc biệt, trở thành Sito Gym ăn vịt nổi nhiệm vụ. Người dùng có mong muốn mạnh mẽ kiếm tiền. Ngoài chơi game ra thì không có tài năng gì khác, chi bằng tận dụng tốc độ phản ứng cao và ý thức chiến thuật mà ít cao mang lại. Trở thành Sito Gym ăn vịt có thực lực mạnh, kiếm tiền nhà, sinh hoạt và học phí đại học. Các bước nhiệm vụ, đăng ký tài khoản game Sito Gym là xong. Phần thưởng nhiệm vụ, nhan sắc cộng 10. Nhiệm vụ này được đấy. Nhưng nhan sắc cộng 10 là sao? Có thể khiến mình đẹp trai hơn à? Kệ đi, có tiền là được, nhan sắc gì đó không quan trọng. Do chỉ số ít của tôi quá thấp nên thi được điểm best nhân lớp. Về nhà là lăn ra ngủ, nhưng lại vô tình kích hoạt hệ thống có thể nạp ít, khiến tôi trở thành người thông minh nhất thế giới. Kích hoạt nhiệm vụ đặc biệt, trở thành Sito Gym ăn vịt nổi tiếng. Người dùng có mong muốn mạnh mẽ kiếm tiền. Ngoài chơi game ra thì không có tài năng gì khác, chi bằng tận dụng tốc độ phản ứng cao và ý thức chiến thuật mà ít cao mang lại. Trở thành kiếm tiền nhà, tiền sinh hoạt và học phí đại học. Đăng ký tài khoản game là xong. Phân thưởng nhiệm vụ, nhan sắc tăng lên. Trần Phàm vội vàng lên nghiên cứu các thông tin liên quan đến Sito Gamer Game. Nhiều Sito Gamer nổi tiếng thậm chí có thể kiếm hàng triệu mỗi năm. Cũng có những Sito Gamer không kiếm nổi một xu. Thế giới rất tàn khốc, cạnh tranh rất khốc liệt. Trần Phàm nghiên cứu rất lâu, theo nhận thức cá nhân, tổng kết ra 3 hướng đi.
Thứ nhất là dựa vào nhan sắc. Thứ hai là chuyên môn kỹ thuật. Thứ ba là hài hước. Độc thân bao nhiêu năm rồi, con đường thứ nhất chắc chắn không đi được. Bản thân lại hơi hướng nội, kể chuyện cười nói cũng không được. Xem ra chỉ có thể đi con đường Citozi kỹ thuật thôi. Trần Phàm vốn rất tự tin vào kỹ thuật của mình. 3 năm qua đã tốn không ít thời gian vào game ăn vịt. Hơn nữa bây giờ ít tăng vọt, biết đâu ngay cả kỹ thuật ăn vịt cũng sẽ tiến bộ thần tốc. Đăng ký xong tài khoản, Trần Phàm lập tức mở phòng Citozi, sau đó chuyển sang thế giới game, ghép một ván đào đơn đơn giản. Bán hắc rồi, hắc xuyên tường, hắc xuyên thuyền, hắc bất tử, hắc thêm tiền với hắc gọi máy bay nữa. Mua của lý thuyết 4, bây giờ ngoại khóa tàn nhẫn vậy sao? Bắn rơi máy bay hạ cánh 99 mạng. Bây giờ gian lận ngày càng nhiều, nhưng không hoảng, chỉ cần không khóa máu tôi, soái ca biểu diễn trừ tiên cho mọi người xem. Nếu là khóa máu, tôi sẽ ngược tay báo cáo, sau đó xấu hổ tắt sóng. Đây là sự trừng phạt của nền tảng đầu gấu. Một soái ca lại ghép cùng ván với hắn. Thần triệu hồi máy bay, nhìn qua phòng list Citozi, lúc này một khuôn mặt khán giả. Hôm nay tôi chỉ muốn thử cảm giác ăn vịt. Sau khi tăng chỉ số, có khán giả hay không cũng không quan trọng. Hôm nay nhảy thẳng căn cứ quân sự, xem có thể đấu được một trận không. Trần Phàm chăm chú chơi game, không biết phòng list Citozi lục tục vào 3 khán giả. Chớp mắt, Trần Phàm rơi xuống nóc tòa nhà quân sự. Trần Phàm hoảng hốt, tưởng rằng trên nóc nhà còn 2 người nữa. Xong rồi, chỉ có một khẩu súng trường đơn phát. Bây giờ suy yếu, một phát không bắn vào đầu cũng không giết được người. Nếu người ta cầm súng trường tấn công, có súng trường bộ binh, một tràng đạn, mình chẳng phải xong đời sao? Ôi các cậu, trang bị sao tốt thế? Lại có mũ cấp 3, còn có súng trường tấn công nữa. Lúc này 2 người cùng chĩa súng vào Trần Phàm. Giây tiếp theo, 2 người cùng bắn bay qua. Trần Phàm nhảy xuống lầu. Ngay khoảnh khắc xuống, Trần Phàm theo bản năng bắn một phát vào kẻ địch đội mũ cấp 3, chưa kịp chạm đất, một dòng thông báo hạ gục hiện ra, tiếp đất lăn một vòng, bò vào cửa sổ trong tòa nhà. Vừa hôi máu, vừa hơi choáng váng, vừa rồi mình bắn một phát, giết chết tên địch đội mũ cấp 3 kia. May mắn không tệ, nhận được một khẩu M414 bắt đầu nhặt đồ. Thật quái lạ, trốn lâu vậy mà không có nổi một khẩu súng trường, chỉ có một cái súng phun tệ hại. Đánh sao đây? Có người đang lên lầu. Chẳng phải muốn làm nhân viên giao hàng sao? Đột nhiên tiếng bước chân trở nên rõ ràng, một bóng người xông vào. Trần Phàm sợ run giơ tay bắn một phát. Hạ gục ngay, nhưng mà tôi căn bản không ngắm. Theo bản năng bắn một phát, sao lại bắn trúng đầu? Chẳng lẽ sau khi tăng chỉ số X, biểu hiện áp lực của mình là không cần cố ý ngắm, một phát hạ gục. Trần Phàm đi một vòng quanh căn cứ quân sự, ra ngoài lúc giò nứt đấu đổ vách. Trần Phàm vẫn chưa biết phòng list Citozi có người cúi đầu không nói gì, chuyên tâm chơi game. Giết một đường tới viện nghiên cứu, trên đường gặp không ít kẻ địch, Trần Phàm đều bắn vào đầu. Quả nhiên suy đoán trước đây của mình đều đúng. Sau khi tăng chỉ số, kỹ năng bắn súng của mình trở nên thần kỳ. Còn về việc tại sao lại thay đổi như vậy, Trần Phàm cũng không rõ lắm, có lẽ là do vùng não nào đó quản lý phán đoán bắn súng có vấn đề. Trần Phàm còn chưa vui mừng được mấy giây, màn hình đột nhiên chuyển đỏ, lượng máu của mình tụt dốc chỉ còn một chút. Vừa bị kẻ địch ở xa dùng 98x bắn vào đầu. May mà mình có mũ cấp 3, không thể chủ quan nữa. Trần Phàm nhìn thấy kẻ địch ở xa đang núp sau một thân cây, khoảng cách rất xa, cầm súng ngắm vào Trần Phàm. Trần Phàm quyết tâm nghiêng người lộ diện bắn súng, sau đó, một dòng thông báo hạ gục xuất hiện trên màn hình. Mọi người có phát hiện không, tên Trần Phàm này nửa ngày nay bắn vào đầu hạ gục mấy người rồi, toàn dùng M24 bắn vào đầu. Số người xem trong phòng list Citozi của bắt đầu tăng vọt, cuối cùng tăng đến khoảng 3.000 người rồi dừng lại. Soái ca nhìn thấy một chiếc xe ship đang chạy về phía viện nghiên cứu, mở ông ngầm nhằm bắn rồi nổ súng. Trên người Trần Phàm bắn ra một đám tuyết. Chết tiệt, định bắn vào đầu, nhưng khoảng cách quá xa, bắn lệch một chút. Trần Phàm vội vàng xuống xe, núp sau xe uống thuốc, liếc mắt nhìn liền thấy kẻ địch trong viện nghiên cứu. Vị trí ẩn nấp rất kín đáo, rõ ràng là cao thủ. Soái ca trong viện nghiên cứu. Đối diện rõ ràng là một tên dùng ô tô hắc. Đột nhiên Trần Phàm từ sau xe xé ship lao ra, bắn một phát, soái ca giật mình cũng lập tức nhấc chuột. Nhưng súng không nổ. Lúc này trên màn hình máy tính chỉ còn lại một hộp đang bốc khói. Trần Phàm giết một đường đến vòng quyết đấu cuối cùng, sau một trận chiến kịch liệt đã thành công ăn gà. Bình thường cả ngày cũng không ăn nổi một ván, hôm nay ngay ván đầu đã ăn gà. Xem ra sau khi tăng chỉ số X đã cải thiện không ít. Trần Phàm tắt game, phát hiện phòng list Citozi của có hơn 10.000 người, bình luận tràn ngập quá nhanh. Trần Phàm nhìn cũng không rõ. Quả nhiên Citozi mà có kỹ thuật tốt, sẽ nhanh chóng được chú ý. Hóa ra hôm nay đã giết chết soái ca, fan của họ không vui. Nói tôi dùng hack nên mới vào mắng để trút giận. Thật buồn cười, Citozi của các người không thắng nổi tôi, lại nói tôi dùng ô tô hack. Xin chào mọi người, tôi là Citozi chuẩn. Hôm nay lần đầu tiên lên sóng, dưới chừng tôi đấu tỉa với Citozi sói thần, bắn chết anh ta. Hoàn toàn dựa vào thực lực cá nhân của tôi bắn tỉa rất nhanh rất chuẩn, điểm này tôi rất tự tin.
Nhiều người nói tôi dùng ô tô hack, tôi rất vui mừng. Trần Phàm đến tuyệt đối không. Cảm ơn mọi người đã công nhận trình độ của tôi. Mọi người có thể theo dõi tôi sẽ list Citoji mỗi ngày. Nhiều người đã báo cáo tôi, nhưng tôi sẽ không bị khóa tài khoản bởi vì tôi không hack. Nếu không tin thì mọi người cứ chờ xem. Chờ xem. Sáng hôm sau Trần Phàm đến lớp. Rõ ràng cảm thấy ánh mắt nhiều bạn học nhìn anh khác đi. Sao mà ngông vậy? Sinh học đã thuộc hết rồi này. Tôi đã thuộc lòng cả sách giáo khoa sinh học. Thuộc lòng hết rồi. Giọng điệu của cậu còn lớn hơn fan cuồng của thời Nhật ấy. Dám để tôi hỏi một chàng không? Vách trần sự khoe khoang của cậu, nhìn thấu lớp ngụy trang của cậu cứ việc hỏi, trả lời không được, tính tôi thua. Định nghĩa quang hợp là gì? Là quá trình thực vật xanh thông qua lục lạp. Sử dụng năng lượng ánh sáng chuyển hóa co2 và nước thành các hợp chất hữu cơ chứa năng lượng, đồng thời giải phóng ra khí oxy. Đoạn này ở trang 101 sách giáo khoa sinh học bắt buộc 1. Cậu còn nhớ được cả số trang? Mấy cuốn sách này, tôi hôm qua đã đọc hết rồi. Cả cuốn sách giáo khoa dưới dạng sách điện tử đã lưu trong đầu tôi rồi. Số trang thì nhỏ xíu ấy mà. Vậy tôi không hỏi câu hỏi nữa, mà hỏi thẳng số trang và nội dung. Cậu dám chơi không? Được thôi. Ai sợ ai chứ? Thông tin liên quan ở góc dưới bên phải trang 125. Phần này căn bản không phải nội dung thi. Lúc lên lớp giáo viên giảng cũng không giảng. Tôi không tin. Trần Phàm còn nói được. Từ cancer bắt nguồn từ tiếng Latin, nghĩa gốc là máu, dùng để hình dung sự lan rộng của ung thư, như máu tràn lan ngang ngược, xâm lấn mô lành xung quanh. Trần Phàm lại thuộc được cả đoạn đó, không sai một chữ, đến cả nội dung ôn thi cũng thuộc. Trần Phàm giỏi quá. Tôi cũng hỏi một câu. Trang cuối cùng của sách, tức là đoạn cuối cùng của phần chính văn. Chúng tôi cũng xin cảm ơn các thầy cô và học sinh ở các khu vực đã sử dụng bộ sách. Hy vọng các bạn tiếp tục sử dụng. Đến cả lời bạt cũng thuộc. Ghê thật, thi đại học mà ta lời bạt. Tôi sẽ ăn hết nhà vệ sinh. Cả trường từng muống một. Trần Phàm, cậu ra ngoài một chút. Xong rồi, lại bị mắng nữa. Bây giờ cậu đi một chuyến đến văn phòng hiệu trưởng. Văn phòng hiệu trưởng vẫn luôn là nơi như tử cấm thành. Kẻ không phận sự không được vào trong ắt bị giết. Nhưng bây giờ sao lại bảo mình đến? Chào hiệu trưởng. Đã đến đủ rồi, Ma Quân phải không? Dạo này học hành thế nào? Có khó khăn gì không? Giáo viên được phân công cho em ổn chứ? Tôi thấy em gầy đi nhiều. Phải ăn nhiều vào. Không đủ dinh dưỡng, sức khỏe theo không kịp thì bất lợi cho việc học. Tên tuổi của Ma Quân, cả trường nhị trung không ai không biết. 10 lần thi có 9 lần đứng đầu toàn trường. Tiểu Bạch này, mấy lần thi thử gần đây, môn toán em đều không được điểm tuyệt đối. Có phải gặp bế tắc gì không? Có cần đổi giáo viên dạy toán cho em không? Danh tiếng của Hoa Khôi, Tiểu Bạch cũng nổi khắp trường. Trong 10 lần thi, lần Mã Quân không đứng nhất, chắc chắn là bị Tiểu Bạch qua mặt. Những lần còn lại, Tiểu Bạch đều vững vàng ở vị trí thứ 2 toàn trường. Điệp Tú này, mấy lần gần đây em tiến bộ rất lớn, nhưng đừng kiêu ngạo. Phải tiếp tục cố gắng. Phấn đấu trước khi tốt nghiệp đạt top 1, 2 toàn trường. Tiếng tăm của Điệp Tú rất đơn giản, vạn niên lão tam, suốt thời gian cấp 3. Cậu ta cơ bản luôn đứng thứ 3 toàn trường. Trần Phàm à, trước đây tôi tưởng là gỗ mục không thể chạm khắc, bùn nhão không thể xây tường. Thưa hiệu trưởng, tôi sợ phải cắt ngang. Bạn học tên Trần Phàm này, thi giữa kỳ cậu ta đứng thứ mấy? Thứ 3. Tôi mới là thứ 3 toàn trường. Cậu là thứ 3 từ trên xuống. Tôi là thứ 3 từ dưới lên. Thứ 3 từ dưới lên. Tại sao lại gọi một người đứng thứ 3 từ dưới lên đến? Bạn Trần Phàm tuy chưa từng đứng top mấy, nhưng thực ra cậu ấy vẫn luôn giấu thực lực. Kỳ thi tới ai sẽ đứng top 3 vẫn chưa chắc. Nên tôi gọi tất cả các em đến đây để nói một việc. Giấu thực lực là sao? Một người đứng thứ 3 từ dưới lên cả khối. Cho dù có giấu thực lực thì giấu đi đâu được. Năm nay có một tin vui. Học bổng thị trường tháng tới, chúng ta sẽ tổ chức một kỳ thi liên tỉnh. Tất cả học sinh lớp 12 toàn tỉnh đều tham gia. 100 thí sinh đứng đầu sẽ nhận học bổng thị trường. Thủ khoa sẽ được thưởng 100.000 tệ. Từ thứ 2 đến thứ 10 được thưởng 10.000 tệ. Từ thứ 11 đến thứ 100 được thưởng 1.000 tệ. Tôi hy vọng 4 em sẽ cố gắng phấn đấu giành lấy học bổng thị trường. Thi giữa kỳ tôi đứng thứ 3 từ dưới lên cả khối. Chỉ vì hôm qua làm được 2 bài toán. Hiệu trưởng đã nghĩ mình có thể giành học bổng thị trường. Hiệu trưởng tin tưởng mình như vậy, nhất định phải cố gắng giành được. Chỉ là một kỳ thi liên tỉnh thôi mà. Tan học, Trần Phàm không về nhà, mà đi thẳng đến hiệu sách ở cổng trường. Vừa bước vào cửa, Trần Phàm bất ngờ phát hiện 3 bóng dáng quen thuộc. 3 người. Top 3 toàn trường, tôi từ vựng tiếng Anh chắc cấp 4 kia là có thể thuộc hết rồi. Mua một cuốn từ vựng cấp 5, sensor qua một chút. Tôi chỉ mua một cuốn đề thi Olympic vật lý. Qua một giai đoạn tôi phải đi thi Olympic vật lý, phải ôn luyện gấp rút. Tôi mua một cuốn tài liệu luyện thi điểm tuyệt đối, về nhà học thuộc lòng. Quả nhiên học bá là học bá. Đều là đến mua tài liệu mới để học. Buổi sáng gặp hiệu trưởng cùng chúng ta. Tên Trần Phàm ấy rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi nhờ người điều tra rồi. Trần Phàm này từ khi vào cấp 3 chưa từng thi tốt. Lớp 12 luôn đứng cuối khối. Tôi có đi hỏi giáo viên. Giáo viên nói là Trần Phàm trước mặt chủ nhiệm khối làm được 2 bài toán cực khó. Hơn nữa là chủ nhiệm ra đề ngẫu nhiên làm tại chỗ. Cậu ta nói mình vẫn luôn giấu thực lực, cố ý thi đứng bét, cho nên có lẽ là nhân vật kiểu như sư thầy quét rác trong chùa Thiếu Lâm, nhìn qua tầm thường, thực ra là cao thủ ẩn mình. Cố ý thi ít điểm, việc này tôi cũng từng làm để tranh giành học bổng tiến bộ vượt bậc, nhưng tôi chỉ thi ít hơn 50 điểm,
Chân Phàm lại ít hơn mấy trăm điểm, hơn nữa một mạch ít hơn 3 năm, cần gì phải giấu đến mức độ này. Chắc là cậu ta gặp may, mèo mù vớ cả rán, mới làm được đây chủ nhiệm ra thôi. Căn bản không phải giấu thực lực gì cả, chưa chắc đâu, con gì mà chưa chắc, Mã Ca nói đúng. Thằng nhóc đó chắc chắn chỉ là gặp may. Bàn tán sau lưng người khác có tốt không? Cách tốt nhất để đối mặt với sự nghi ngờ là dùng sự thật chứng minh. 2 ngày nữa là thi tuần. Đây chính là thời cơ tốt để chứng minh. Chỉ cần thành tích của mình vượt qua Mã Quân và Điệp Tú là có thể giải thích tất cả vấn đề. Được nạp đầy trí tuệ cao, kỹ thuật ăn gà và phản ứng của tôi đạt đến trình độ đỉnh cao. Mở list Cytogym lại bị Cytogym một soái ca tố cáo. Sau khi điều tra trang web xác nhận tôi không gian lận, soái ca lập tức xin lỗi. Chân Phàm ở thư viện với tốc độ kinh người, xen sống các môn, đề thi đại học 5 năm, đề thi thử 3 năm, nhất định phải vượt qua Mã Quân và Điệp Tú. Chân Phàm về nhà mở máy tính. Học tập thì học tập, nhưng kiếm tiền bằng list Cytogym cũng không thể bỏ. Hôm qua bị báo cáo nhiều như vậy, không biết đã có kết quả chưa? Cùng lúc đó, nền tảng list Cytogym đầu gấu trúc, đại Cytogym mới game ăn gà, soái ca đang trực tiếp, game đã đến vòng chung kết. Chỉ còn một kẻ địch, chắc là ở sau thân cây phía trước. Chúng ta cứ trốn đi, trốn là vùng đất thiêng. Chúc may mắn, ăn gà thành công. Hóa ra kẻ địch cuối cùng trốn trong vòng bo. Uống thuốc không kịp nên bị lại. Tin nhắn từ phía game thủ chính thức Hồ Xanh. Sau khi điều tra người chơi, Chân Phàm mà bạn báo cáo tối qua lúc 23 giờ. Không có hành sự gian lận. Cảm ơn bạn đã báo cáo. Kỹ thuật bắn trúng đầu liên tục mà không dùng hack sao? Chẳng lẽ là cao thủ? Mọi người chắc nhìn thấy. Tin nhắn trên màn hình máy tính của tôi. Cytogym Merchant Farm bị báo cáo dùng hack. Kết quả phản hồi là không dùng hack. Tôi cũng không biết. Cytogym Merchant có xem không? Tôi xin lỗi bằng miệng trước đã. Rất xin lỗi. Tôi quá nóng vội rồi. Ngày mai tôi sẽ gửi bạn một lá thư. Đăng lên trang cá nhân của tôi. Ghim lên đầu một tuần. Nói xong. Soái ca lên mạng gửi quà hơn 5 của tên lửa. Một của tên lửa năm 1888, năm của là 9440. Cũng không quen biết Cytogym Merchant, tên lửa đại diện cho tấm lòng. Tôi coi như bồi thường xin lỗi vậy. Biết Cytogym hôm nay đến đây kết thúc. Soái ca phải đi ngủ đây. Mọi người ngủ ngon nhé. Đột nhiên, số người trong phòng list Cytogym Merchant tăng lên hơn 4.000. Gần đây tôi khá bận. Chỉ có thể list Cytogym 1-2 cuối tuần tôi sẽ tăng ca. Tối nay chơi một ván đơn người tứ sắc nhé. Đơn người tứ sắc khó nhất. Thử thách một chút. Coi như cảm ơn vì đã tặng quà. Có anh nào muốn tổ đội không? Mọi người trên máy bay nghe đây. Quyết chiến ở thành phố. Ai không nhảy thành phố là đồ ngốc. Chân Phàm không do dự, trực tiếp nhảy xuống thành phố. Hạ cánh xung quanh không có ai. Lục soát xong mấy căn nhà nhỏ. Chân Phàm đã full set đồ cấp 2. Cầm ách và AC xá U tá en xá U, trang bị gần như đủ rồi. Có thể đi tìm người được rồi. Đây chắc là 2 team đầy đang đầu súng, nhất định phải tham gia một trận, không phải nên tìm chỗ trốn sao? Lại còn muốn đi đầu súng, đấu 1-2 người thì thôi. 2 team giao tranh. Anh nhảy vào làm gì? Xong rồi. Cytogym mới chuẩn bị thanh hộp giả ở Gaza, phía sau xuất hiện một kẻ địch, còn đang uống thuốc. Các anh em xem chỉ đây. Cho tôi một cơ hội bắn thôi. Ecomer bắn trúng đầu, hạ gục ai đánh tôi là ma. Ai đánh tôi là ma. Cái tên S này đặt cung quả đáng ghét. Không được, nhất định phải bắn chết hắn. Mày đã nát vụn. Lựu đạn đã loại bỏ ai đánh tôi là ma. May mà ném khói, không thì xong rồi. Chân Phàm nhìn chằm chằm tòa nhà nhỏ ném lựu đạn, chỉ trong vài giây ngắn ngủi đã xông vào. AC xá U tá em xá U, bắn đầu hạ gục hữu thái hữu ái hoàn. Mọi người vừa thấy, chính là một ví dụ điển hình thất bại khi phòng thủ trong nhà. Núp ở góc từng chờ thỏ là một lựa chọn đáng cân nhắc, nhưng anh ta lại nằm bò dưới đất. Đây là sai lầm nghiêm trọng chơi game này. May mắn và thực lực, mỗi thứ chiếm một nửa. Thực lực lại chia làm kỹ thuật và ý thức chiến thuật. Sau này tôi sẽ thường xuyên chia sẻ với một số mẹo nhỏ. Anh Cytogym à? Tầng 2 còn có người. Giọng này chẳng lẽ là chú đại dùng máy biến giọng à? Tôi là Cytogym, loại rất kỹ thuật. Nên cô đừng giãy giụa nữa. Đừng loại bỏ tôi. Chúng ta là đồng nghiệp mà. Tôi là tiểu trúc của nền tảng list Cytogym đầu gấu trúc. Tôi rất nổi tiếng. Kỹ thuật tệ vậy mà cũng làm Cytogym được. Lại còn nổi tiếng nữa chứ. Trùng hợp vậy sao? Gặp tiểu trúc rồi. Tiểu trúc là ai? Thật sự rất nổi à? Bạn trẻ không biết à? Cậu còn không biết tiểu trúc. Tiểu trúc triệu fan đó. Tuy kỹ năng chơi game kém cỏi nhưng cô ấy xinh đẹp. Anh Cytogym, chúng ta tổ đội đi. Anh không bắn em không bắn anh. Chúng ta cùng vào vòng chung kết. Các anh thấy được không? Tổ đội à? Nhưng mỗi lần bắn cô ấy rất sướng. Đây chính là tiểu trúc đó.
Chẳng lẽ anh còn muốn loại bỏ cô ấy? Sito Jim ơi, anh là đàn ông thì đừng nghe lời cô ta, hay phát súng là xong việc. Các anh em, tôi thấy hắn cũng không nguy hiểm gì. Xuống đây, tôi dẫn cô vào vòng chung kết. Cậu chồng cũng không tặng cậu chút quà. Được thôi, tôi coi cậu bảo vệ thế nào. Qua một loạt thao tác thần cấp của Trần Phàm, đã loại bỏ tất cả đối thủ ngoài Tiểu Trúc. Tiếp theo chúng ta phải làm sao đây? Chỉ còn hai chúng ta thôi. Chúc may mắn, ăn gà thành công. Tôi ăn gà là chuyện thường ngày ở huyện. Thấy cô ăn gà không dễ, nhưng cô một lần vậy. Sito vẫn còn lòng quá mềm. Sito mơ hồ quá, trong thể thao điện tử trên chiến trường, ăn gà không có lòng thương hại. Tiểu Trúc yêu cầu kết bạn. Khó trách Sito đại ca lại hóa ra là vì điều này. Tốt lắm, đã học được. Toàn là mánh khóe. Tiểu Trúc này, kỹ thuật kém vậy mà còn nhát gan thế. Cho dù là Sito chắc cũng không có nhiều fan đâu. Các anh em, cái này nhất định phải từ chối thẳng. Kỹ thuật kém vậy không cần thiết phải kết bạn. Đối phương từ chối kết bạn. Thật sự có tinh thần thể thao điện tử vậy sao? Đầu óc chỉ toàn nghĩ đến leo răng thôi. Không phải, vậy sao lúc này anh lại tự sát bằng lựu đạn? Thật là vô lý mà.